Tổng thống Hàn Quốc Yoon thề sẽ chiến đấu đến cùng, bất chấp mối đe dọa luận tội. Tổng thống Hàn Quốc Yoon Suk Yeol cho rằng ông sẽ chiến đấu đến cùng khi chính đảng của ông tiến gần hơn đến việc bỏ phiếu cùng phe đối lập để luận tội ông về lệnh thiết quân luật ngắn ngủi của ông đã khiến đồng minh của Hoa Kỳ rơi vào tình trạng hỗn loạn. Trong một bài phát biểu dài trên truyền hình, ông cáo buộc rằng Triều Tiên đã tấn công vào Ủy ban bầu cử của Hàn Quốc, gây nghi ngờ về thất bại áp đảo trong cuộc bầu cử hồi tháng 4 của đảng ông. Yoon hy vọng các đồng minh chính trị sẽ tập hợp lại để ủng hộ ông, nhưng điều này có vẻ ít khả thi hơn sau bài phát biểu của ông. Lãnh đạo Đảng Quyền lực Nhân dân, PPP, cầm quyền của ông cho biết đã đến lúc Yoon phải từ chức hoặc bị Quốc hội luận tội. Vào cuối ngày thứ Năm, 6 đảng đối lập do Đảng Dân Chủ lãnh đạo đã đệ trình dự luật luận tội Yoon lên Quốc hội. Cuộc bỏ phiếu dự kiến sẽ diễn ra vào thứ Bảy, một tuần sau khi cuộc bỏ phiếu đầu tiên thất bại vì hầu hết các thành viên PPP tẩy chay. Ít nhất 7 thành viên của đảng này dự kiến sẽ ủng hộ động thái luận tội mới. Cần ít nhất 8 phiếu của PPP để đạt được đa số 2/3 cần thiết để luận tội Yoon. Yoon cho biết phe đối lập đang nhảy múa kiếm điên cuồng bằng cách cố gắng kéo một tổng thống được bầu cử dân chủ khỏi quyền lực. 9 ngày sau nỗ lực bất thành của ông nhằm trao quyền lực rộng rãi cho quân đội. Tôi sẽ chiến đấu đến cùng, ông nói, cho dù họ luận tội hay điều tra tôi sẽ đối mặt với tất cả một cách công bằng. Sự bất chấp của ông làm dấy lên khả năng Yoon, một công tố viên chuyên nghiệp và một chuyên gia pháp lý, có thể đã quyết định thử vận may của mình tại tòa án, với hy vọng sẽ trở lại. Một cuộc bỏ phiếu luận tội Yoon sẽ đưa vụ việc lên tòa án hiến pháp, nơi có tới 6 tháng để quyết định có nên cách chức ông hay phục chức cho ông hay không. Yoon hiện đang bị điều tra hình sự riêng vì cáo buộc nổi loạn liên quan đến tuyên bố thiết quân luật ngày 3 tháng 12, mà ông đã hủy bỏ vài giờ sau đó, gây ra cuộc khủng hoảng chính trị lớn nhất của Hàn Quốc trong nhiều thập kỷ và gây ra làn sóng chấn động kinh tế và ngoại giao. Vào thứ Năm, lực lượng Hoa Kỳ tại Hàn Quốc cho biết trên X Commander Paula Camera đã nói chuyện với quyền Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc để trấn an Seoul về sự sẵn sàng của USFK trong việc ứng phó với các mối đe dọa bên ngoài trong khi vẫn tôn trọng chủ quyền của Hàn Quốc. Khoảng 28.500 quân nhân Hoa Kỳ đang đồn trú tại Hàn Quốc. Yoon cho biết các nhóm tội phạm đã làm tê liệt các vấn đề nhà nước và phá vỡ luật pháp và phải bị ngăn chặn bằng mọi giá để không tiếp quản chính phủ. Ông chỉ trích Đảng Dân Chủ đối lập đã chặn một số đề xuất của ông và yêu cầu điều tra vợ ông về hành vi sai trái bị cáo buộc. Ông không đưa ra bằng chứng về hoạt động tội phạm. Kim Min Seok, một thành viên cấp cao của Đảng Dân Chủ, cho biết bài phát biểu của Yoon là biểu hiện của sự ảo tưởng cực độ và kêu gọi các thành viên trong đảng của Tổng thống tham gia bỏ phiếu luận tội. Yoon cáo buộc Triều Tiên do Cộng sản cai trị đã tấn công vào Ủy ban bầu cử quốc gia, NEC, vào năm ngoái, nhưng không đưa ra bằng chứng nào. Ông cho biết vụ tấn công đã bị cơ quan tình báo quốc gia phát hiện nhưng Ủy ban, một cơ quan độc lập, đã từ chối hợp tác đầy đủ trong quá trình điều tra và kiểm tra hệ thống của mình. Vụ tấn công mạng đã gây nghi ngờ về tính toàn vẹn của cuộc bầu cử tháng 4 năm 2024, mà đảng của ông đã thua áp đảo, và khiến ông phải ban bố thiết quân luật. Ông cho biết, Ủy ban cho biết bằng cách nêu nghi ngờ về những bất thường trong cuộc bầu cử, Yoon đã thực hiện hành động tự hủy hoại hệ thống giám sát bầu cử mà ông đã tự bầu làm tổng thống. NEC cho biết họ đã tham khảo ý kiến của cơ quan gián điệp vào năm ngoái để giải quyết các lỗ hổng bảo mật, nhưng không có dấu hiệu nào cho thấy vụ tấn công mạng của Triều Tiên đã xâm phạm hệ thống bầu cử. Yoon đã giành chiến thắng trong cuộc bầu cử tổng thống vào tháng 3 năm 2022 với tỷ lệ xích sao nhất trong lịch sử dân chủ của Hàn Quốc. Cảnh quay từ camera giám sát cho thấy quân đội đã vào phòng máy chủ của Ủy ban bầu cử sau khi Yoon ban bố thiết quân luật. Không rõ liệu họ có tháo bất kỳ thiết bị nào hay không. Yoon cho biết tuyên bố thiết quân luật của ông là một động thái mang tính biểu tượng nhằm vạch trần âm mưu phá hoại đất nước của phe đối lập. Ông phủ nhận việc ra lệnh phong tỏa quốc hội hoặc cố gắng ngăn cản quốc hội tiến hành công việc. Trái ngược với lời khai của một sĩ quan quân đội cho biết Yoon đã ra lệnh cho ông vào quốc hội và đuổi các nhà lập pháp đang tụ tập để bỏ phiếu nhằm đảo ngược lệnh thiết quân luật. Yoon cho biết chỉ những người lính có kinh nghiệm chứ không phải lính nhập ngũ mới được triển khai vào ngày 3 tháng 12 để duy trì trật tự và đảm bảo không có thường dân nào bị thương.